Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Hôm nay Diễm chia sẻ một món theo yêu cầu, đó là món bánh bao chiên. Thì bánh bao ở ngoài bánh bao, những cái loại bánh bao hấp thì mình có thêm cái món bánh bao chiên rất là ngon. Và cái cách làm bánh bao chiên này bột mình làm đơn giản lắm, không có mất thời gian phải nhồi nhiều. Trong vòng khoảng 2 tiếng thôi là mình đã có một cái món bánh bao rất là ngon. Bây giờ mình cùng vào bếp làm món bánh bao chiên với Diễm nha. Mình sẽ đi làm bột trước. Thì Diễm có 150g sữa tươi không đường mình cho vào một cái nồi nhỏ. Tiếp theo là 40g đường cát, 1/4 muỗng cà phê muối là khoảng 1g. Bật bếp lên mình sẽ làm cho cái sữa này nó ấm thôi nha, chứ không có phải sôi, tại cho đường nó tan tại nếu mà mình làm nóng cũng được, nhưng mà làm nóng thì mình phải đợi lâu hơn. Vì vậy Diễm thấy nó vừa ấm còn đường vẫn chưa tan thì Diễm nhấc khỏi bếp. Nhấc khỏi bếp thì mình tiếp tục mình khuấy cho tới khi đường tan và mình để cho cái sữa này nó nguội bớt nha. Bây giờ mình đi cân bột. Thì bột Diễm dùng bột mì này có hàm lượng protein là 12%, mình cân 250g mình dùng bột mì đa dụng cũng được. Diễm cho vào 1 muỗng cà phê men nở không kích hoạt thì Diễm cân được 3g. 1/2 muỗng cà phê bột nổi thì Diễm cân được 2g. Có bột nổi giúp cho cái bánh của mình khi chiên nó sẽ giòn hơn. Mình dùng cái phới lòng mình trộn cho cái hỗn hợp khô này nó thật là đều, tại vì bột này mình không có cần phải nhồi nhiều đó. Mình kiểm tra cái hỗn hợp sữa nó đã ấm hoặc là nguội cũng được nha, tại mình không có để cho nó nóng, nóng sẽ làm chết men. Thì Diễm cho vào 25g dầu, cái này Diễm dùng dầu hoa hướng dương. Mình cho cái hỗn hợp sữa, dầu, đường vào trong cái hỗn hợp bột và mình dùng cái cây phết bột đó, mình trộn lên thật là đều. Mình khuấy thêm một chiều Diễm thấy mình khuấy thêm một chiều thì cái bột nó dễ hòa vào trong cái hỗn hợp chất lỏng hơn. Mình trộn cho tới khi mà mình thấy là mình không có còn bột khô nữa, mình dỡ ở dưới cái đế thao lên nha. Đó, như vậy thì lúc này mình sẽ để cho bột nó nghỉ 10 phút, tại vì mình không có cần phải nhồi nhiều đó, mình để cho nghỉ 10 phút thì khi mà sau 10 phút mình nhồi nó sẽ dễ dàng hơn. Sau 10 phút thì Diễm sẽ cầm cái khối bột lên và bây giờ bắt đầu mình nhồi. Nói nhồi chứ thật ra là mình cứ cầm cái khối bột lên rồi mình đập xuống dưới cái thao hoặc là cái mặt phẳng cũng được. Mình không có cần phải nhồi, tại vì cái bột bánh bao mình nhồi nó sẽ bị dai khi mà mình tạo hình rất là khó. Còn nếu mà mình nhồi bằng máy thì mình nhồi khoảng từ 3 đến 5 phút cho tới khi mà mình thấy cái khối bột nó kết dính lại. Đó, cái này là Diễm nhồi khoảng 2 phút nè. Đó, mình cứ kéo lên rồi mình đập như vậy mình đừng có chà miết quá thì cái bột nó sẽ bị dai. Sau khi nhồi xong rồi thì Diễm dùng màng bọc thực phẩm, Diễm bọc lại và mình ủ cho bột nở gấp đôi, từ 60 cho tới 90 phút tùy cái nhiệt độ nhà mình. Bây giờ mình đi làm phần nhân. Thì Diễm có 10g nấm mèo. Cái nấm mèo thì nó đã cắt sẵn rồi, mình cho nước ấm hoặc nước lạnh và mình ngâm cũng được. Nước ấm thì ngâm nhanh hơn, thì Diễm ngâm nước ấm khoảng 20 phút thì Diễm thấy nó nở mềm. Ở đây là Diễm có 150g thịt heo xay. Cái này thịt heo xay sẵn thì Diễm làm Diễm thấy không có ngon bằng thịt mình tự xay Diễm cho vào 50ml nước. Cái này mình giúp cho cái thịt nó sẽ tơi ra, lúc mình xào nó không có bị đóng lại. Với lại Diễm thấy cho nước như vậy thịt nó mềm nó ngon hơn. Bắt một cái chảo lên bếp thì Diễm cho vào 1 muỗng canh dầu ăn. Tiếp theo Diễm sẽ có 1 muỗng cà phê tỏi băm, thì khoảng cỡ một cái tép tỏi to. Mình bật bếp lên, mình để lửa lớn nha. Mình xào mình vừa thấy cái dầu nó sôi lên mình không có xào cho cái tỏi nó vàng, tại tỏi nó vàng nó sẽ có cái vị đắng. Mình cho thịt vào liền luôn khi mà dầu vừa sôi. Thì mình đảo sơ qua, mình thấy thịt nó hơi tái thì bắt đầu mình nêm nếm. Diễm nêm vào đây 1/3 muỗng cà phê muối, 1 muỗng cà phê bột nêm gà và 25g dầu hào. Thì sau khi mà nêm nếm bắt đầu mình sẽ xào cho cái thịt này nó săn lại, thì nó ra nước nhưng mà sau đó nó săn. Mình cứ để cái lửa lớn mình xào, mình nhìn vào mình thấy là nước nó đã rút hết và giống như nó hơi có miếng dầu ra luôn, thì lúc đó cái thịt nó thơm, nó sẽ ngon. Thì Diễm cho cái nấm mèo mình ngâm nước mình cắt cho nó nhỏ bớt vào mình xào. Thì cho nấm mèo vào mình cũng xào ở cái lửa lớn trong vòng khoảng 1 phút nha, cho cái nấm mèo nó săn và nó thơm. Ở đây Diễm có 200g hành tây cắt hạt lựu, tại vì bên Diễm không có củ sắn, còn nếu mình có củ sắn thì mình cho nó sẽ ngon hơn.
Mình cũng xào ở cái lửa lớn khoảng 1 phút á, cho tới khi mà mình thấy cái củ hành tây nó chuyển màu hơi trong. Nếu mà mình dùng củ sắn thì mình nên niêm lại cho nó vừa ăn nha. Khi mà Diễm thấy hành tây á, nó đạt rồi thì Diễm cho vào 20g hành lá cắt nhỏ. Mình cũng đảo qua đảo lại khoảng 30 giây á, thì mình nhắc khỏi bếp là mình đã xào xong cái phần nhân. Nhắc khỏi bếp rồi thì Diễm nêm tiêu vào, thì tùy mình thích ăn cay nhiều hay ít á. Thường Diễm thấy những cái tiệm bán ở nêm cay rất là ngon, nhưng mà tại biết tu Diễm nó không ăn cay được nên Diễm cho 1/2 muỗng cà phê. Đảo đều, vậy là mình xong phần nhân. Bột á, sau khi Diễm ủ nở gấp đôi thì nhà Diễm mát nên Diễm ủ tới hơn 1 tiếng rưỡi đó. Thì mình lấy bột ra và mình lưu ý là mình không có nhồi cái cục bột này nhiều nha. Mình lấy ra thì bắt đầu mình nắn, mình kéo ra cho thành một cái hình dài á, để mình chia bột ra cho nó dễ. Khi mà mình thấy cái khối bột nó đã đều rồi thì mình sẽ chia ra làm 16 phần bằng nhau, thì mỗi viên bột từ 25 cho tới 28g. Diễm thì mình Diễm nhắm Diễm chia thôi, mình cứ chia làm đôi rồi làm 4 rồi làm 8. Như vậy thì Diễm thấy nó dễ dàng. Sau khi mà chia bột xong rồi á, mình sẽ dùng một cái màng bọc thực phẩm á, mình đậy cái bột lại, tại vì nếu mà mình làm hơi lâu thì cái bột mình bị khô quá không có ngon. Diễm lấy cái đồ đựng á, Diễm cho một ít bột áo lên để mình để bánh tí xíu nữa mình lấy ra mình chiên cho dễ ha. Cái cục bột á, mình lấy ra mình không vo gì thêm nha, mình để nó xuống như vậy, dùng tay mình ấn cho nó dẹp, và mình dùng cái cây cán bột á, mình cán ra thành một cái hình tròn. Thì cái đường kính của nó khoảng 10 cho tới 12cm. Những cái rìa á, thì mình cán mỏng hơn ha, tại vì mình sẽ túm nó lại á, nếu mà dày quá thì cái khúc trên nó dày mà khúc dưới nó bị mỏng. Nhân á, thì từ 23 cho tới 25g, mình cứ làm xong mình cộng là mình chia cho 16 thôi. Trứng thì Diễm cho nửa cái trứng cút, tại vì á, Diễm cho nguyên trứng Diễm thấy nó hơi nhiều, tùy mình thích nha. Rồi mình cứ túm lại mình gói, đây là cái cách gói đầu tiên nè. Thì mình túm lại mình gói như vậy. Rồi Diễm chia sẻ thêm một cái cách gói nữa cho những ai nếu mà thấy cái cách đầu tiên hơi khó, thì mình sẽ túm 4 cái góc nó lại với nhau như vậy, thì nó dễ dàng hơn ha. Tại vì bánh bao chiên này mình cũng không cần phải gói cho thiệt là đẹp nữa, quan trọng là nó phải kín là được. Đó, vậy là mình xong. Thì mình gói xong á, mình sẽ úp ngược cái bánh xuống như vậy và mình để trong cái dĩ mình chuẩn bị sẵn. Đó, mình để như vậy để tí xíu nữa mình lấy ra mình chiên cho dễ. Thì Diễm làm á, Diễm gói hết luôn rồi Diễm chiên một lượt, và mình không có cần phải đợi cho bánh nở lại nha. Vừa gói xong là mình mang mình chiên liền. Thì Diễm có dầu nè, cái này để mình vớt ra. Thì dầu á, Diễm có đo cái nhiệt độ của dầu á, là từ 160 cho tới 170 độ C á, 320 cho tới 338 độ F là Diễm thấy chiên ngon. Cho bánh vào thì mình sẽ để cái mí bánh nó nằm ở dưới, và tùy cái chảo của mình to hay nhỏ đó. Thì cái chảo này á, Diễm cho 6 cái thì Diễm thấy vừa. Đó, mình lúc mà mình cho bắt đầu mình khoảng cỡ chừng 1 phút là bắt đầu mình trở ha. Tại vì cái mí bánh nó sẽ dày hơn là cái phần đế của bánh, vì vậy cái mí bánh mình chiên nó lâu hơn tí xíu, và mình cứ đảo cho đều tay mình trộn không có sao hết, mình đừng có sợ nó bể ha. Nó phồng lên như vậy luôn nè, nhưng mà nó không có bể đâu. Thì mình chiên khoảng từ 4 tới 5 phút thì bánh chín. Khi mà mình thấy bánh nó vàng á, thì mình vớt ra là được. Cái bánh này á, thì Diễm thấy á, mình ăn trong vòng 1 tiếng thì ngon ha. Nếu mà mình để sau 1 tiếng thì nó sẽ bị mềm. Cái này là Diễm chiên được 30 phút rồi thì bánh đã nguội. Còn nếu mà lúc mà mình vừa lấy bánh ra thì bánh nó rất là giòn luôn á. Mở ra bên trong á, thì mình thấy cái bột nó xốp và cái nhân vừa ăn rất là ngon. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em thành công với món bánh bao chiên này nha. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.